gió quá trời luôn cả nhà ơi. Bảo nhà nó tắt luôn luôn à cả nhà. Mưa lớn là gió quá trời luôn. Mưa lớn luôn, gió bị cái nhà nó đó tốc máy rồi đó. Thiên nhiên nổi giận. Mưa cả nhà ơi, quá trời gió luôn cả nhà. Có cái chị đồ gãy bên sông kìa cả nhà, gió luôn kìa, nó ngồi ở đây tội nghiệp quá ghê, quá trời gió luôn. Nhà bên đó đang tóc mái tôn chút xíu thôi cả nhà.